không chở con bồ về cùng với mình. Hả? Đùa thế. Sao sao? Nói chùa là em mới yêu. Chuyên tử. Đi bộ à? Đi xe máy mà. Chưa thịt gà. Em chỉ thịt trai. Mười một giờ thế nhỉ? 11 giờ. Đi ngủ. Em thấy có đi ngủ không? Ngủ từ từ. 2 đến sáng thì chết luôn. Em có chết anh chết. Ngủ nha, ngủ ngon nha. Ô, anh đăng ký à?